Xin chào. Chào mừng anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh Đẹp Đẹp Vlog của mình. Lăn kim và phi kim là hai phương pháp rầm rộ lên trên thị trường làm đẹp ở Việt Nam trong suốt một thời gian dài. Và cho đến thời điểm hiện tại thì hai cái phương pháp lăn kim và phi kim này vẫn chưa có dấu hiệu giảm sút. Người người lăn kim phi kim, nhà nhà lăn kim phi kim. Vậy thì lăn kim phi kim là gì và hai phương pháp này giống và khác nhau như thế nào, ưu và nhược điểm ra sao, và hai phương pháp lăn kim và phi kim thì chúng ta nên lựa chọn phương pháp nào để chăm sóc và điều trị cho làn da của chúng ta, thì video này ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cụ thể để các bạn tham khảo thêm nhé. Mình sẽ chia video lên thành hai phần. Phần thứ nhất thì mình sẽ chia sẻ sự khác nhau giữa lăn kim phi kim, ưu nhược điểm của lăn kim phi kim, và phần thứ hai thì mình sẽ chia sẻ cái quan điểm của mình về việc chúng ta nên lựa chọn phương pháp nào để chăm sóc và điều trị cho làn da của chúng ta. Trước khi chúng ta cùng nhau đi tìm hiểu phần 1, điểm giống và khác nhau giữa lăn kim phi kim, ưu nhược điểm của hai phương pháp này nhé. Da của chúng ta thì có khả năng tự làm lành các vết thương. Ví dụ như khi chúng ta bị đứt tay, chúng ta không bôi sức gì hết, chỉ vài ngày sau là cái vết thương đó nó sẽ tự lành lại, và một thời gian sau thì nó sẽ trở lại như bình thường. Chính vì vậy mà phương pháp lăn kim và phi kim họ tận dụng cái cơ chế tự làm lành vết thương của da, và họ sử dụng những cái đầu kim siêu nhỏ, siêu sắc bén và được làm bằng thép không gỉ ở trong y học các bạn, để tạo những cái vết thương siêu nhỏ trên bề mặt da. Và những cái vết thương siêu nhỏ này thì người ta thường gọi là vết thương dạ hoặc là vết thương siêu vi điểm. Thì những cái vết thương này nó sẽ kích thích cái cơ chế tự làm lành của da, nhờ đó mà da của chúng ta được tái tạo. Và kết hợp với những cái sản phẩm bôi thoa trong khi chúng ta điều trị bằng phương pháp lăn kim phi kim thì nó sẽ giải quyết những cái vấn đề về da của chúng ta. Và cả hai phương pháp này đều rất là tuyệt vời trong việc kích thích sản sinh collagen và elastin lên rất là nhiều lần những cái sản phẩm bôi thoa thông thường, đồng thời nó giúp da hấp thụ các cái dưỡng chất hơn rất là nhiều lần sau khi thực hiện liệu pháp này xong. Chính vì vậy mà nó hứa hẹn giải quyết tất cả những cái vấn đề về da, ví dụ như là mụn, thâm mụn, nám, sẹo rỗ, lỗ chân lông, trẻ hóa da, da lão hóa, nếp nhăn vân vân. Và thậm chí là họ hứa hẹn giải quyết được cả cái vấn đề về hói đầu nữa các bạn. Và hai phương pháp này được đánh giá là một trong những bước ngoặt lớn trong lịch sử làm đẹp, mặc dù là cùng áp dụng cơ chế là tự làm lành vết thương của da để điều trị những cái vấn đề về da. Tuy nhiên giữa lăn kim và phi kim thì cũng có những cái điểm khác biệt, và ngay sau đây mình sẽ chia sẻ để các bạn tham khảo thêm nhé. Đối với lăn kim thì lăn kim sẽ sử dụng thủ công, sử dụng bằng tay, và họ sẽ dùng những cái con lăn. Những cái con lăn này, trên những cái bánh lăn thì sẽ có những cái đầu kim siêu nhỏ gắn ở trên đó, và họ sẽ dùng lực bằng tay của mình để lăn lăn cái con lăn này để tạo ra những cái tổn thương dạ trên bề mặt da. Và cái phương pháp lăn kim này do thực hiện thủ công cho nên nó phụ thuộc rất là nhiều vào tay nghề cũng như là kỹ thuật, trình độ của các chuyên viên chăm sóc da. Và đối với phi kim thì họ sẽ sử dụng cái máy phi kim, và cái máy này thì nó sẽ gắn với một cái đầu kim nano, và thường thì cái đầu kim nano này nó sẽ có đầu kim là 12 mũi kim, 24 mũi kim, 36 mũi kim vân vân, tùy theo từng tình trạng da và bệnh lý về da mà các cái chuyên viên họ sẽ lựa chọn những cái đầu kim phù hợp. Và khi sử dụng phương pháp phi kim thì những cái đầu kim nó đi lên xuống theo chiều thẳng đứng như thế này. Chính vì vậy mà nó đỡ thương tổn ở trên lớp thượng bì hơn so với phương pháp lăn kim, đồng thời là nó cũng tạo một cái đường dẫn tốt hơn, đi thẳng trực tiếp vào các tế bào ở trong da của chúng ta hơn so với phương pháp lăn kim, và giúp cho da hấp thụ các dưỡng chất tốt hơn, nhanh hơn, hiệu quả hơn. Như mình vừa chia sẻ ở trên thì phương pháp lăn kim họ sẽ sử dụng con lăn và dùng thủ công làm bằng tay, do nó phụ thuộc vào tay nghề của các kỹ thuật viên, của các chuyên viên chăm sóc da. Họ tự điều chỉnh tốc độ nhanh hay chậm, đông hay sâu, và cái tổn thương dày hay là mỏng thì phụ thuộc vào tay nghề của các kỹ thuật viên rất là nhiều. Do đó là cái kết quả sau khi thực hiện cái liệu pháp lăn kim thì nó là không đồng đều nhau. Tuy nhiên đối với phương pháp phi kim thì do thực hiện bằng máy nên là kết quả cho ra ở mỗi đường kim nó rất là đều đẹp. Tùy vùng da của khách hàng, tùy mỗi vùng điều trị mà
có đi tốc độ nhanh chậm khác nhau, đi độ kim dài sâu khác nhau, do đó mà họ chỉ cần chỉnh máy sao cho phù hợp là ok. Do đó kết quả của việc phi kim thì nó sẽ đều và ổn định hơn so với lăn kim. Và điểm khác biệt thứ ba nữa đó chính là khi chúng ta sử dụng phương pháp lăn kim thì các cái tổn thương ở trên bề mặt da rất là nhiều, do đó chúng ta cần có thời gian nghỉ dưỡng lâu hơn và thường mất khoảng 3 đến 4 ngày thời gian của chúng ta mới bình thường trở lại. Và chính vì vậy mà nó gây cản trở cũng như là khó khăn trong sinh hoạt thường ngày của chúng ta, cũng như là trong học tập và trong công việc. Và đối với phi kim thì cái thời gian nghỉ dưỡng rất là ít, chỉ khoảng 1 ngày sau là da của chúng ta đã bình thường lại rồi. Thậm chí có những khách hàng mà nền da của họ khỏe, da dày, nền da khỏe thì sau khi thực hiện liệu pháp phi kim nhìn da rất là bình thường như chưa thực hiện gì hết luôn các bạn. Do đó phi kim là một liệu pháp nhẹ nhàng, an toàn. Chúng ta có thể làm việc và sinh hoạt bình thường ngay khi chúng ta vừa thực hiện liệu trình xong. Vậy thì lăn kim và phi kim cái nào hiệu quả hơn và chúng ta nên sử dụng liệu pháp nào thì ngay sau đây mình sẽ chia sẻ để các bạn tham khảo thêm nhé. Cả hai phương pháp lăn kim và phi kim thì đều giải quyết các cái vấn đề về da, ví dụ như là tăng sinh collagen, elastin, giúp da hấp thụ các cái dưỡng chất tốt hơn, tái tạo lớp biểu bì của da, giải quyết các vấn đề về mụn, nám, tàn nhang, sẹo rỗ, lỗ chân lông to, trẻ hóa da, vân vân. Tuy nhiên theo quan điểm của mình thì mình vẫn ưu ái đối với phương pháp phi kim hơn, tại vì như hồi nãy mình vừa chia sẻ thì phương pháp phi kim nó mang lại hiệu quả ổn định hơn, đồng đều hơn. Và cái thứ hai nữa là khi chúng ta thực hiện liệu pháp phi kim thì nó ít đau hơn so với phương pháp lăn kim. Và đối với phương pháp lăn kim thì khi thực hiện phương pháp lăn kim xong thì nền da của chúng ta nó rất là đỏ và thậm chí là nó còn bị sưng nhẹ lên nữa. Đối với phương pháp phi kim thì thời gian nghỉ dưỡng phục hồi rất là nhanh, nó không cản trở nhiều đến công việc cũng như là sinh hoạt thường ngày của chúng ta. Ngoài ra thì chế độ chăm sóc da sau phi kim rất là nhẹ nhàng, rất là đơn giản hơn so với lăn kim rất là nhiều. Công dụng thì tương tự nhau, tuy nhiên thì một cái là có rất là nhiều ưu điểm, một cái thì nó ít ưu điểm hơn, thì chắc chắn chúng ta sẽ lựa chọn phương pháp mà nhẹ nhàng hơn cho làn da của chúng ta này, đúng không các bạn? Tuy nhiên đối với những cái trường hợp ví dụ như là sẹo rỗ nông, hoặc là sẹo rỗ nhỏ, hoặc là mới bị sẹo trong vòng 6 tháng đổ lại thì cả phương pháp lăn kim và phi kim đều mang lại hiệu quả tương tự nhau. Tuy nhiên trong trường hợp mà sẹo rỗ sâu, sẹo to, sẹo lâu năm thì cả hai phương pháp này mang lại hiệu quả không cao và cần phải kết hợp với lại phương pháp điều trị khác, ví dụ như là cắt đáy sẹo rỗ. Đối với những cái trường hợp sẹo rỗ lâu năm, sẹo rỗ sâu hoặc là sẹo rỗ to thì chúng ta nên thực hiện phương pháp cắt đáy sẹo trước, sau đó chúng ta mới sử dụng một trong hai liệu pháp là lăn kim hoặc là phi kim kết hợp với các bạn. Cả hai phương pháp lăn kim và phi kim đều mang lại hiệu quả rất là tuyệt vời cho làn da của chúng ta ngay sau khi da được tái tạo phục hồi xong. Tuy nhiên mình khuyên cáo các bạn là chúng ta không nên tự ý thực hiện hai liệu pháp này ngay tại nhà nha các bạn. Chúng ta không nên nghe theo chỉ dẫn ở trên mạng mà tự ý thực hiện các phương pháp lăn kim hoặc là phi kim ngay tại nhà mà chưa hiểu rõ về tình trạng da của chúng ta như thế nào và chưa hiểu rõ về cái kỹ thuật thực hiện thì chúng ta không nên làm ngay tại nhà trên da của chúng ta nha các bạn. Nguyên nhân là mỗi người sẽ có một làn da khác nhau, một bệnh lý khác nhau, do đó không ai giống ai hết các bạn. Đồng thời khi thực hiện hai liệu pháp này thì điều kiện là làn da của chúng ta phải sạch mụn trước đã và phải đảm bảo vô khuẩn. Chính vì vậy mà làm ở nhà thì chúng ta không thể nào đảm bảo được cái điều kiện mà bề mặt của chúng ta sạch mụn hoàn toàn hoặc là vô trùng hoàn toàn các bạn. Nên tốt nhất chúng ta không nên thực hiện tại nhà mà chúng ta nên đến các cái cơ sở uy tín để thực hiện hai cái liệu pháp này để chăm sóc và điều trị da của chúng ta để mang được hiệu quả cao hơn, an toàn hơn. Đó chính là nguyên nhân vì sao mà chúng ta thấy một số trường hợp làm phi kim hoặc lăn kim xong thì da rất là đẹp, tuy nhiên một số trường hợp thì lại bị phản tác dụng đó các bạn, da bị tăng sắc tố, thậm chí là bị mụn viêm nhiễm nữa. Do đó chúng ta không nên thực hiện ngay tại nhà mà chúng ta nên đến các cơ sở làm đẹp uy tín để chăm sóc vào làn da của chúng mình nhé. Ngoài ra có một số trường hợp chúng ta không nên thực hiện cả hai liệu pháp lăn kim và phi kim. Trường hợp thứ nhất đó chính là đối với những trường hợp bị
tiểu đường, bệnh máu khó đông hoặc là bị bệnh truyền nhiễm thì chúng ta không nên thực hiện hai liệu pháp này. Và trường hợp thứ hai đó chính là đối với phụ nữ đang mang thai và cho con bú, chúng ta cân nhắc không thực hiện hai liệu pháp này. Thứ ba đó là những cái trường hợp bị vết thương hở ở trên da, đang bị viêm da, ví dụ như là chàm da, hoặc là đang bị tình trạng mụn nặng, viêm nhiễm nhiều thì chúng ta vẫn không thực hiện liệu pháp lăn kim và phi kim. Như trường hợp mà bị mụn nhiều, mụn bọc nhiều trên bề mặt da thì chúng ta nên xử lý mụn trước, tức là chúng ta sẽ điều trị cái mụn cho nó ổn định trước, sau đó chúng ta mới thực hiện hai liệu pháp lăn kim hoặc phi kim để tái tạo và phục hồi da của chúng ta. Trường hợp tiếp theo chúng ta không nên thực hiện hai liệu pháp lăn kim và phi kim, đó là những cái cơ địa mà dễ bị sẹo lồi, cơ địa dễ bị sẹo lõm, hoặc là cơ địa dễ bị tăng sinh sắc tố da thì chúng ta không nên thực hiện hai liệu pháp này. Và tiếp theo, đối với những làn da mà da mỏng, da bị mạn giãn đau mạch, hoặc là da bị nhiễm corticoid thì chúng ta vẫn không nên thực hiện hai liệu pháp này nha các bạn. Như vậy mình đã chia sẻ với các bạn những vấn đề xoay quanh về lăn kim và phi kim, các bạn có thể tham khảo thêm. Và hy vọng video này của mình sẽ hữu ích cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Nếu các bạn cảm thấy video này của mình hay và hữu ích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh của mình, cũng như nhấn nút quả chuông ngay bên cạnh để cập nhật những video mới nhất từ Đẹp Đẹp Vlog nhé. Một lần nữa cho phép mình gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả anh chị và các bạn đã luôn yêu thương, ủng hộ và đồng hành cùng kênh Đẹp Đẹp Vlog của mình trong suốt thời gian qua. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye và hẹn gặp lại.